Cách phụ nữ giá trị cao vượt qua mọi phép thử của đàn ông. Có bao giờ bạn thấy mình đã cố gắng đủ nhiều, đã yêu thương đủ sâu, nhưng vẫn không thể khiến người đàn ông ấy thôi thử thách, thôi nghi ngờ? Bạn im lặng, anh ấy nói bạn lạnh lùng. Bạn quan tâm, anh ấy bảo bạn kiểm soát. Bạn lùi lại, anh ấy xa cách. Bạn tiến tới, anh ấy lại lảng tránh. Có những lúc bạn không còn hiểu nổi rốt cuộc mình nên là ai trong tình yêu này. Phải chăng là do bạn chưa đủ tốt, hay là vì bạn đã trao đi quá nhiều, đến mức quên mất cách giữ mình? Thật ra, vấn đề không nằm ở bạn đã yêu thế nào, mà nằm ở chỗ bạn đã biết giữ giá trị của chính mình chưa. Người phụ nữ có giá trị không cần phải lên tiếng lớn, không cần gắng gượng chạy theo. Chỉ cần cô ấy hiện diện bằng sự dịu dàng, nhưng có nguyên tắc, nhẹ nhàng, nhưng không dễ dãi, khiêm tốn, nhưng không bao giờ đánh mất phẩm hạnh. Và chính lúc đó, mọi phép thử trong tình yêu sẽ không còn là nỗi đe dọa, mà trở thành cơ hội để bạn bước lên một tầng cao mới của hiểu biết, bình an và khí chất. Hôm nay tôi mời bạn cùng ngồi lại để lắng nghe những điều sâu sắc nhất từ bên trong mình. Làm thế nào để trở thành người phụ nữ khiến đàn ông phải dè chừng, không dám làm tổn thương, bởi bạn là người giữ được khí chất và đạo lý. Như thường lệ, trước khi bắt đầu, tôi mong bạn hãy nhấn thích video này để tiếp thêm động lực cho tôi lan tỏa những giá trị ý nghĩa về cuộc sống. Nếu bạn muốn nhận thêm những nội dung bổ ích, đừng quên đăng ký và bật thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video nào. Nếu bạn thấy chủ đề này thú vị, hãy để lại số 1 trong phần bình luận. Nếu bạn muốn tôi cải thiện nội dung hơn, hãy bình luận để tôi biết nhé. Bây giờ chúng ta cùng bắt đầu thôi nào. 1. Biết giữ ranh giới rõ ràng mà không cần lời đao to búa lớn. Phụ nữ bản lĩnh không cần nói lớn để được tôn trọng. Họ chỉ cần im lặng đúng lúc và giữ vững nguyên tắc của mình. Trong bất kỳ mối quan hệ tình cảm nào, đặc biệt là với người đàn ông mình yêu thương, người phụ nữ cũng cần có ranh giới. Không phải để chia cắt, mà để cùng nhau tôn trọng. Không phải để xa cách, mà để gìn giữ nhân phẩm và tình cảm trong sạch, lâu bền. Phụ nữ giá trị cao không dùng lời nói sắc bén hay phản ứng dữ dội để khẳng định bản thân. Thay vào đó, họ chọn sự điềm tĩnh và rõ ràng trong hành xử. Khi cảm thấy bị đối phương thử thách, họ không gào thét, không năn nỉ, cũng không im lặng để chịu đựng trong u uất. Họ chỉ nhẹ nhàng nhưng dứt khoát đặt ra ranh giới. Tôi sẵn sàng đồng hành nếu đôi bên tôn trọng nhau. Chính sự nhẹ nhàng nhưng kiên định ấy mới khiến người đàn ông phải tự điều chỉnh lại thái độ, chứ không phải bằng sự tức giận hay phản kháng. Phụ nữ có ranh giới không phải là người cứng nhắc, mà là người có hiểu biết. Họ hiểu rằng tình yêu bền vững không đến từ sự nhẫn nhịn mù quáng, mà từ sự thấu hiểu có đạo lý. Người đàn ông nếu thực lòng yêu thương sẽ không cảm thấy tổn thương vì ranh giới của bạn. Ngược lại, anh ấy sẽ cảm thấy yên tâm vì bên cạnh mình là một người phụ nữ có chiều sâu, biết tự trọng và sống có nguyên tắc. Trong gia đình, ranh giới càng cần được thiết lập sớm và khéo léo. Không phải để biến hôn nhân thành nơi luật lệ, mà là để hai bên luôn nhớ mình là người có trách nhiệm gìn giữ nhau. Một người vợ không gắt gỏng, không dằn vặt, nhưng biết nói không đúng lúc, chính là người giữ cho mái ấm bền lâu trong đạo lý. Giữ ranh giới là giữ lấy giá trị của mình, nhưng sâu xa hơn là giữ cho người đàn ông của mình được làm người tốt hơn mỗi ngày. 2. Không dùng tổn thương để đổi lấy tình yêu. Tình yêu chân chính không đến từ sự hy sinh kiệt quệ, mà từ sự tỉnh thức và tự trọng của người phụ nữ. Một trong những ngộ nhận phổ biến khiến nhiều phụ nữ tổn thương dai dẳng, đó là tin rằng nếu mình nhẫn nhịn đủ nhiều, chịu đựng đủ lâu, người đàn ông sẽ cảm động và quay về bên mình. Họ nghĩ rằng đau khổ là một minh chứng của tình yêu, rằng chỉ cần mình đủ chân thành thì đối phương sẽ thay đổi. Nhưng thực tế là tình yêu không được xây dựng từ sự thương hại. Một người đàn ông nếu không cảm nhận được giá trị của bạn khi bạn còn vui vẻ, khỏe mạnh và tự tin, thì liệu có thật sự trân trọng bạn khi bạn đã mỏi mòn, mệt mỏi và kiệt sức? Phụ nữ giá trị cao không lấy sự tổn thương làm con đường đi đến trái tim ai đó. Họ không cố gắng đóng vai nạn nhân trong mối quan hệ. Thay vào đó, họ chủ động chữa lành, tự soi lại bản thân và giữ lấy khí chất dịu dàng của một người có tu dưỡng. Khi đối mặt với sự thờ ơ hay thử thách từ người đàn ông, họ không cầu xin tình cảm, cũng không vội vàng phản kháng. Họ chỉ đơn giản lùi lại một bước, không phải để rời xa, mà để bảo vệ sự bình an của chính mình.
Sự lùi lại ấy không nhằm dồn ép đối phương, mà để hai người có cơ hội nhìn lại nhau bằng con mắt rõ ràng hơn. Nếu mối quan hệ còn duyên, người đàn ông sẽ nhận ra giá trị của người phụ nữ mình từng xem thường. Còn nếu không, người phụ nữ cũng không đánh mất lòng tự trọng của mình trong quá trình đó. Phụ nữ khôn ngoan không dùng nước mắt để níu giữ một tình yêu, mà dùng chính sự vững vàng, điềm đạm và nhân hậu của mình để cảm hóa lòng người. Và nếu có thay đổi nào xảy ra, thì đó là sự thức tỉnh của cả hai, không phải sự ép buộc đến từ một bên đau khổ. Bằng cách không đánh đổi tổn thương để có được tình yêu, bạn đang gìn giữ giá trị thật sự của mình, và đôi khi cũng đang giữ lại cơ hội cứu lấy mối quan hệ ấy bằng một con đường sáng hơn. 3. Sống chậm, nhưng không chậm trễ trong việc soi lại chính mình. Có những lúc không phải đi, mà là dừng lại đúng chỗ để nhìn rõ mình và hiểu hơn người bên cạnh. Trong một mối quan hệ, đặc biệt là giữa vợ chồng hay người đang yêu thương nhau, không phải lúc nào im lặng cũng là buông bỏ, và không phải ai chậm rãi cũng là kẻ thụ động. Đôi khi, sống chậm chính là cách để giữ lại những điều đang đứng trước nguy cơ đổ vỡ. Phụ nữ có giá trị nội tâm cao hiểu rằng không phải cứ bị tổn thương là rời đi, và không phải cứ thất vọng là chấm dứt. Họ biết rằng điều cần làm đầu tiên khi cảm thấy mình không còn được tôn trọng không phải là phản kháng hay quay lưng, mà là quay về bên trong chính mình, nhìn lại xem mình đã sống như thế nào, đã đối đãi ra sao, và điều gì trong mối quan hệ đang cần được chữa lành. Họ chọn lùi lại, không phải để rời bỏ, mà để cho bản thân thời gian lắng đọng, suy ngẫm và giữ lấy nhân tâm thanh tịnh. Họ không biến tổn thương thành vũ khí, không dùng giận dữ để tạo ra áp lực. Họ giữ sự điềm đạm, như một người gìn giữ ngọn đèn trong bão gió, kiên nhẫn, nhưng không thỏa hiệp với điều sai. Sự sống chậm này giúp họ không rơi vào vòng xoáy của cãi vã, hơn thua hay tổn thương qua lại. Họ hiểu rằng có những lúc người đàn ông cần thời gian để tự điều chỉnh lại thái độ, để hiểu rằng người phụ nữ đang bên cạnh mình không phải là một món quà vĩnh viễn. Nếu anh ấy không biết trân trọng, sẽ có ngày đánh mất. Tuy nhiên, thay vì răn đe hay buông xuôi, người phụ nữ trí tuệ luôn để lại một cánh cửa mở cho sự thay đổi, cho sự hóa giải, và cho tình yêu được hồi sinh bằng sự hiểu biết và bao dung. Sự chậm rãi ấy, nếu có, không bao giờ là dấu hiệu của sự yếu đuối. Đó là cách người phụ nữ gìn giữ cả phẩm hạnh của mình, lẫn mối quan hệ mình trân quý, theo đúng đạo lý làm vợ, làm người. 4. Không cần phải nói nhiều để thể hiện giá trị của mình. Giá trị thật sự của một người phụ nữ không nằm ở sự ồn ào, mà ở khí chất tĩnh lặng, khiến người khác phải lắng nghe. Trong xã hội ngày nay, nhiều người nhầm tưởng rằng phải nói thật nhiều, thể hiện thật mạnh mẽ thì mới được tôn trọng. Nhưng phụ nữ có tu dưỡng lại chọn cách ngược lại. Họ nói ít, nhưng lời nói có sức nặng. Họ im lặng, nhưng không ai dám xem thường. Người phụ nữ có nội lực không cần lên tiếng mọi lúc, không cần giải thích mọi điều. Họ hiểu rằng sự điềm tĩnh và chừng mực không phải là sự cam chịu, mà là biểu hiện của người biết điều, biết mình và biết cách giữ hòa khí mà không đánh mất chính mình. Họ không dùng lời lẽ để thao túng hay thuyết phục đàn ông. Họ để cho hành vi và khí chất đạo đức của mình lên tiếng. Cách họ cư xử, dịu dàng nhưng kiên định, mềm mỏng nhưng rõ ràng, là thông điệp mạnh mẽ nhất mà không cần nói thành lời. Và kỳ lạ thay, chính sự tiết chế đó lại khiến đàn ông phải chú ý. Bởi giữa một xã hội đầy thị phi và ồn ào, một người phụ nữ biết giữ im lặng đúng lúc, giống như một dòng suối mát giữa ngày hè oi ả, khiến người ta muốn ở lại lâu hơn, muốn lắng nghe hơn và tôn trọng hơn. Trong gia đình, người vợ khôn ngoan cũng không cần la lối hay tranh giành lý lẽ với chồng. Khi có mâu thuẫn, thay vì vội vã đổ lỗi hay than trách, họ chọn cách nhẹ nhàng bày tỏ quan điểm, hoặc giữ im lặng để chờ thời điểm thích hợp. Họ hiểu rằng sự bình tĩnh không làm giảm giá trị của mình, mà giúp giữ lại sự bình an cho cả mái ấm. Sự kiệm lời của một người phụ nữ không phải là sự thiếu ý kiến, mà là sự lựa chọn sống tử tế, giữ đạo lý và gìn giữ hòa khí, không cần phải cao giọng mà vẫn được tôn trọng. 5. Đón nhận sự từ chối như một bài học trưởng thành. Không có ai bước vào đời bạn một cách vô cớ, mỗi người đến, đi đều để lại cho bạn một bài học quý giá hơn cả tình yêu. Đó là bài học về chính mình. Từ chối là điều không ai mong muốn. Dù ở trong giai đoạn tìm hiểu hay đã là vợ chồng, ai cũng từng trải qua cảm giác không được lắng nghe, không được thấu hiểu, hoặc thậm chí bị đẩy ra bên lề cảm xúc.
Với nhiều phụ nữ, đó là khởi nguồn của tổn thương, giận dữ và đôi khi là oán trách. Thế nhưng, phụ nữ có chiều sâu không để sự từ chối hủy hoại mình. Họ không gục ngã trước những lời lơ là hay những hành động vô tâm. Thay vào đó, họ lùi lại, soi chiếu lại bản thân. Mình đã yêu thương đúng cách chưa? Mình có đang đặt kỳ vọng vào điều người kia chưa đủ khả năng mang lại không? Họ hiểu rằng, đôi khi người đàn ông từ chối, không vì không yêu, mà vì đang bất an, đang mệt mỏi, hoặc đang đi lạc khỏi chính mình. Phản ứng đầu tiên của phụ nữ trí tuệ không phải là rút lui hay giận dữ, mà là bình tĩnh quan sát và chờ đợi trong sáng suốt. Thay vì biến sự từ chối thành vết thương sâu, họ xem đó là cơ hội để điều chỉnh lại tình cảm, không phải để rời bỏ nhau, mà để hiểu nhau rõ hơn, để yêu nhau đúng cách hơn. Họ giữ lòng bao dung nhưng không đánh mất nguyên tắc. Họ mềm mỏng nhưng không mềm yếu. Và quan trọng nhất, họ không dùng sự tổn thương để ép người khác ở lại, cũng không rời đi một cách vô minh. Trong gia đình, sự từ chối đôi khi là dấu hiệu của những khoảng cách chưa được lấp đầy. Một người vợ hiền lành sẽ chọn cách nhẹ nhàng chạm tới trái tim chồng bằng sự cảm thông, không phải bằng nước mắt hay lời trách móc, mà bằng lòng chân thành và sự thấu hiểu từ bi. Bởi lẽ, người phụ nữ trưởng thành không xem sự từ chối là thất bại, mà là một cơ hội để quay lại với chính mình, tu dưỡng bản thân và học cách yêu thương theo một chiều sâu mới, không dựa dẫm, không chiếm hữu, mà trọn vẹn trong đạo lý và lòng nhân hậu. 6. Không cố hiểu đàn ông bằng lý trí, mà quan sát bằng trực giác tinh tế. Đàn ông không phải lúc nào cũng nói hết bằng lời, nhưng người phụ nữ tinh tế sẽ nghe được cả những điều chưa được nói ra. Trong tình cảm, có một sai lầm phổ biến mà rất nhiều phụ nữ mắc phải. Đó là dùng lý trí để phân tích từng lời nói, từng hành động của người đàn ông, rồi từ đó suy diễn, nghi ngờ, tổn thương chính mình. Thật ra, tình yêu không thể vận hành theo công thức, càng không thể đo lường bằng logic. Bởi cảm xúc con người vốn dĩ phức tạp, đôi khi lặng lẽ hơn cả những biểu hiện bên ngoài. Và đàn ông, vốn ít khi thể hiện bằng lời, thường giấu kín rất nhiều điều trong thinh lặng. Phụ nữ có tu dưỡng không ép mình phải hiểu hết mọi điều. Họ chọn cách quan sát bằng trái tim tỉnh thức và trực giác tinh tế. Họ không xét nét từng câu nói, nhưng luôn để ý đến thái độ, hành vi, ánh mắt. Họ không phản ứng vội vàng, nhưng luôn giữ vững cảm nhận bên trong mình. Ví dụ, khi người đàn ông nói anh bận, người phụ nữ nhạy cảm không vội kết luận đó là thờ ơ. Họ tự hỏi, anh ấy có đang căng thẳng không? Mình có thể nhẹ nhàng tạo không gian để anh ấy trở lại là chính mình không? Sự tinh tế này không khiến họ yếu thế, mà ngược lại, khiến đàn ông phải trân trọng hơn. Vì phụ nữ tinh tế không phản ứng một cách cảm tính, mà ứng xử bằng sự bình an bên trong. Họ biết khi nào nên tiếp cận, khi nào nên lùi lại, khi nào nên nói và khi nào nên giữ yên lặng. Họ không truy xét, không đẩy đối phương vào áp lực phải giải thích, mà luôn để cho người đàn ông cảm thấy được thấu hiểu trong tự nhiên. Chính nhờ cách quan sát ấy, họ tránh được biết bao nhiêu cãi vã, hiểu lầm và rạn nứt không đáng có. Họ giữ được hòa khí trong nhà, gìn giữ sự tôn trọng trong tình yêu và đồng hành như một người bạn tri kỷ, chứ không phải một người điều tra. Người phụ nữ có trực giác tinh tế không sống để phân tích đàn ông, mà sống để thấu hiểu lòng người. Và từ sự thấu hiểu đó, họ gieo nên sự bình an, vững vàng và gắn kết chân thành trong mối quan hệ. 7. Sống thật, nhưng luôn giữ cho mình một khoảng trời riêng. Không ai có thể hiểu hết một người phụ nữ, nếu cô ấy vẫn giữ được một phần đời lặng lẽ, chỉ dành riêng cho sự bình yên bên trong. Trong hành trình yêu thương, nhiều phụ nữ vì quá thật lòng mà phơi bày toàn bộ tâm tư, cảm xúc, cả những điều thiêng liêng nhất của mình cho người đàn ông. Họ tưởng rằng càng mở lòng bao nhiêu, càng dễ giữ được tình yêu bấy nhiêu. Nhưng phụ nữ có chiều sâu hiểu rằng, sống thật không đồng nghĩa với sống trần trụi cảm xúc, và càng không có nghĩa là đánh mất bản thân trong danh nghĩa của sự yêu thương. Người phụ nữ giá trị cao luôn giữ cho mình một khoảng trời riêng, nơi không ai có thể xâm nhập, kể cả người mình thương. Đó là nơi họ đối thoại với chính mình, giữ gìn đức tin, sự bình an, những điều thuộc về tâm hồn mà không phải ai cũng cần biết. Sự kín đáo ấy không khiến họ xa cách, mà ngược lại, tạo nên một sức hút đầy huyền bí khiến đàn ông muốn khám phá, muốn hiểu và trân trọng. Đó là lý do vì sao một người phụ nữ sống nội tâm nhưng có chiều sâu luôn khiến người ta nhớ mãi dù chẳng cần nói nhiều.
Trong hôn nhân cũng vậy. Người vợ thông tuệ không chia sẻ mọi điều theo kiểu kể hết không giấu gì, càng không xem sự thấu hiểu là đồng nghĩa với việc dỡ bỏ mọi hàng rào riêng tư. Họ chọn cách lắng nghe nhiều hơn kể lể, quan sát nhiều hơn tranh luận và giữ gìn những điều thánh thiện của riêng mình nên một phần mềm mại của hạnh phúc. Khi bạn giữ được một phần không gian tinh thần cho riêng mình, là khi bạn có thể yêu người khác mà không đánh mất bản thân, đồng hành mà không hòa tan, và sống thật mà vẫn khiến người bên cạnh muốn giữ lấy bạn mỗi ngày. Bởi người phụ nữ sống có giới hạn, chính là người có giá trị. Không chạy theo xu hướng yêu kiểu hiện đại, mà chọn tình yêu có đạo lý. Có những điều tưởng là mới mẻ, lại đang kéo chúng ta rời xa những giá trị thiêng liêng, từng giữ gìn bao thế hệ hạnh phúc. Ngày nay, giữa muôn vàn luồng tư tưởng đề cao sự tự do trong yêu đương, không ít người phụ nữ vô tình bị cuốn vào lối sống, cứ yêu là được, miễn vui là đủ. Họ bắt đầu xem nhẹ sự thủy chung, ngại ràng buộc và dễ buông lời chia tay như một hành động giải thoát bản thân khỏi tổn thương. Nhưng phụ nữ sống có đạo lý hiểu rõ, tình yêu không thể bền nếu thiếu nền tảng luân thường, đạo nghĩa. Một mối quan hệ chỉ thật sự sâu sắc và đáng gìn giữ khi cả hai cùng có trách nhiệm với nhau và có trách nhiệm với trời đất, với nhân duyên được dẫn dắt bởi thiên lý. Phụ nữ có phẩm hạnh không yêu một cách buông thả. Họ không đua theo trào lưu yêu nhanh, sống vội, kết thúc dễ dàng. Họ chọn yêu một người mà mình có thể cùng nhau vun đắp, gìn giữ gia phong, cùng tu dưỡng đạo đức và hướng về điều thiện lành. Với họ, tình yêu không chỉ là cảm xúc mà là một con đường tu tâm sửa tính, là nơi hai người cùng nhau vượt qua thử thách, học cách bao dung, nhẫn nại và hướng thiện. Họ không dễ dàng rời bỏ khi mối quan hệ gặp sóng gió, mà chọn cách điều chỉnh chính mình trước, rồi từ đó nhẹ nhàng dẫn dắt người bạn đời thay đổi trong yêu thương và tôn trọng. Sự thủy chung và đạo lý không khiến tình yêu trở nên khô khan. Trái lại, đó là gốc rễ để mối quan hệ ấy lớn lên trong vững chắc. Khi người phụ nữ không chạy theo cảm xúc nhất thời, mà sống có nguyên tắc và biết hướng về điều đúng đắn, cô ấy không chỉ giữ được lòng người đàn ông, mà còn giữ được sự bình an dài lâu cho gia đình. Vì vậy, hãy yêu bằng một trái tim dịu dàng, nhưng luôn được dẫn đường bởi trí tuệ và đạo lý. Tình yêu khi đặt lên nền tảng ấy sẽ không còn là cuộc chơi của cảm xúc, mà là một hành trình thiêng liêng, được trời đất ủng hộ. 9. Tin vào thiên lý, không ép duyên, không oán trách. Có những người đến là để yêu, có những người đến là để dạy ta yêu đúng cách, nhưng tất cả đều do trời định, chẳng phải do ta cầu mà có. Phụ nữ thường mang trái tim mềm mại, và vì quá yêu nên đôi khi cũng dễ bị tổn thương bởi những điều không như mong đợi. Một người đàn ông thờ ơ, một mối quan hệ không trọn vẹn, một kết thúc không lời giải thích. Trong những lúc ấy, không ít người rơi vào đau khổ, trách móc, thậm chí oán hận vì cảm thấy mình đã cho đi quá nhiều, tại sao không được đáp lại. Nhưng phụ nữ có chiều sâu hiểu rằng, mọi sự đến, đi trong đời đều có nguyên nhân sâu xa mà mắt thường không thể thấy hết. Có người đến là để kết tóc xe tơ, nhưng cũng có người chỉ đến để dạy ta một bài học rồi rời đi đúng lúc. Dù thế nào, cũng không nên oán, cũng chẳng cần trách. Khi phụ nữ sống có đức tin, tin vào thiên lý, vào nhân quả, vào sự sắp đặt có trật tự của trời đất, họ sẽ không gồng lên để giữ ai, cũng không đổ lỗi khi không giữ được. Họ hiểu rằng, nếu người ấy là duyên lành thì không cần níu cũng sẽ ở lại. Nếu là nghịch duyên thì càng cưỡng cầu, càng khổ tâm. Họ không dùng nước mắt để van xin tình cảm. Họ dùng lòng tin và sự tu dưỡng để chuyển hóa nghịch cảnh thành trưởng thành. Họ vẫn giữ lòng bao dung, vẫn cư xử tử tế với người từng khiến họ đau lòng, không phải vì yếu đuối, mà vì họ hiểu. Trong mọi mối quan hệ, cách mình rời đi hay buông xuống cũng cần có đạo lý. Và đặc biệt, trong hôn nhân, nếu người chồng lạc lối, người vợ trí tuệ sẽ không vội vàng ly tán. Họ chọn cách cầu nguyện, chiêm nghiệm và thay đổi chính mình trước để giữ phúc cho gia đình, giữ cửa cho con cái và giữ đạo làm vợ đúng mực. Có khi, chỉ cần người phụ nữ giữ được lòng từ, thì trời đất cũng sẽ động lòng thương, mở đường cho điều thiện lành trở lại. Vì vậy, hãy học cách buông bỏ những điều không thuận, nhưng giữ lại lòng tin và phẩm hạnh. Khi bạn không oán, không trách và sống thuận theo thiên lý, mọi biến động trong tình cảm cũng chỉ là một phần thử thách để bạn trưởng thành, chứ không để bạn tan vỡ. 10.
tạo không gian để tình yêu lớn lên, không gò bó, không làm quá. Tình yêu cũng giống như cây cối, muốn nó lớn lên khỏe mạnh, phải để cho nó có đủ ánh sáng, không khí và không gian tự do để vươn mình. Nhiều phụ nữ vì quá lo mất người mình yêu nên cứ vô thức siết chặt. Họ nhắn tin liên tục, gọi điện kiểm soát, đòi hỏi sự có mặt và chú ý mỗi ngày. Nhưng chính sự làm quá ấy, dù xuất phát từ tình cảm chân thành, lại vô tình bóp nghẹt mối quan hệ. Khi một người cảm thấy bị giám sát thay vì được sẻ chia, họ sẽ dần rút lui trong im lặng. Phụ nữ sống có chiều sâu hiểu rằng, khi yêu ai, không phải là giữ họ thật chặt, mà là tạo ra một không gian đủ tin cậy để họ tự nguyện quay về. Họ không cần phô trương, không cần khẳng định chủ quyền bằng hành động kiểm soát. Họ tin vào nhân cách của chính mình và tin vào sự lựa chọn của người đàn ông. Sự hấp dẫn bền vững không nằm ở việc làm cho người ấy nhớ đến bạn mỗi giờ, mà là để lại một ấn tượng sâu sắc về cách bạn sống, cách bạn ứng xử và cách bạn giữ lấy chính mình. Người phụ nữ biết kiệm lời, sống nền nã, không vội vã thể hiện, chính là người khiến đàn ông bối rối và tò mò lâu dài nhất. Trong hôn nhân, người vợ khéo léo cũng không làm quá mọi chuyện. Khi chồng mệt mỏi, họ để chồng được yên tĩnh. Khi có hiểu lầm, họ chọn lúc nhẹ nhàng nhất để trò chuyện, không bày tỏ cảm xúc một cách cực đoan. Họ không lấy sự hy sinh để đổi lấy cảm thông, cũng không lấy giận dỗi để đòi yêu thương. Họ giữ lòng vững như nước, mềm như mây, nhưng tuyệt đối không buông xuôi. Vì thế, khi phụ nữ biết lùi lại một chút, không phải để rời xa, mà là để cho tình yêu có chỗ thở, thì chính lúc đó, họ lại là người giữ được trái tim người đàn ông lâu dài nhất. Tình yêu không cần làm quá, không cần tỏ ra lớn lao, nó chỉ cần được nuôi dưỡng bằng sự chân thành, thấu hiểu và những khoảng không vừa đủ để cả hai cùng lớn lên. Làm phụ nữ chưa bao giờ là dễ. Là một người phụ nữ biết giữ giá trị giữa thế gian nhiều xô lệch lại càng khó hơn. Nhưng cũng chính vì khó nên mỗi bước bạn đi trên con đường đó, dù âm thầm, lại quý giá vô cùng. Phụ nữ có giá trị không phải là người chưa từng bị tổn thương, mà là người vượt qua những tổn thương bằng sự điềm đạm và lòng tin vào thiên lý. Họ không hơn thua trong lời nói, không chìm đắm trong cảm xúc cực đoan. Họ không vội vã rời đi, nhưng cũng không để mình tan biến trong một mối quan hệ thiếu đạo lý. Họ yêu bằng sự hiền hậu, hành xử bằng đức hạnh và giữ cho mình một nền tảng nội tâm vững chãi. Họ không làm quá mọi thứ, không kiểm soát, không đặt kỳ vọng vào người khác một cách mù quáng. Họ giữ phẩm hạnh như giữ một ngọn đèn, soi đường không chỉ cho người đàn ông đi bên cạnh, mà còn soi cả tâm hồn mình qua từng bước trưởng thành. Họ không đến để chiếm hữu, mà để đồng hành. Không yêu để được yêu lại, mà yêu như một cách sống đẹp, sống đúng, sống có đạo, thuận trời, thuận lòng người. Vậy thì hôm nay, bạn có đang sống như một người phụ nữ có giá trị thật sự, hay chỉ đang mong một người khác đến để trao cho bạn giá trị? Trong lễ ký có viết, người quân tử tự trọng, tự tu, không đợi ai khác đến mới tròn vẹn. Bạn thân mến, sau khi người phụ nữ học được cách giữ gìn phẩm hạnh, tự chủ trong cảm xúc và đặt tình yêu trên nền tảng của đạo lý và sự bình an, cô ấy không chỉ vượt qua được những phép thử của đàn ông, mà còn trở thành một tấm gương âm thầm khiến người đàn ông soi chiếu lại chính mình. Trong tình yêu hay hôn nhân, nếu chỉ cố giữ mình để không tổn thương thì vẫn chưa đủ. Người phụ nữ sống có chiều sâu không dừng lại ở việc không bị cuốn theo cảm xúc tiêu cực, mà còn biết chuyển hóa năng lượng xung quanh mình bằng phẩm hạnh và khí chất tĩnh lặng. Họ không cố thay đổi ai, nhưng lại khiến người khác tự muốn thay đổi để xứng đáng với họ. Họ không dạy bằng lời, mà dạy bằng cách sống. 1. Tĩnh lặng là một loại sức mạnh khiến đàn ông tự soi lại mình. Có những lúc, người đàn ông bực bội vì áp lực, mỏi mệt vì xã hội, thậm chí trút giận lên vợ con bằng những câu nói thiếu suy nghĩ. Trong nhiều gia đình, khi một người nổi nóng, người còn lại cũng phản ứng bằng sự bùng nổ. Và cứ thế, mối quan hệ trở thành chiến trường, nơi không ai thắng, chỉ có hai người cùng thua. Nhưng người phụ nữ có giá trị nội tâm thì khác. Họ không vội phản ứng. Họ không cần phải phản ứng, bởi họ biết nếu mình cũng mất bình tĩnh, mọi điều sẽ đi xa hơn và khó cứu vãn. Họ chọn cách tĩnh lặng, không phải để chịu đựng, mà để giữ lại một phần sáng suốt. Chính sự im lặng ấy khiến người đàn ông phải lắng xuống, rồi tự nhìn lại mình. Đó không phải là im lặng của sự cam chịu, mà là im lặng của người hiểu biết. Im lặng của người giữ vững lòng, không để cơn giận nuốt trọn khí chất.
cũng giống như nước, càng sâu, càng lặng. Một người phụ nữ không cần phải la hét để bảo vệ mình. Cô ấy chỉ cần giữ mình không bị cuốn theo năng lượng tiêu cực, và điều đó đã đủ khiến người đối diện phải thấy hổ thẹn. Trong nhiều gia đình, có những người chồng chia sẻ rằng, tôi thay đổi không phải vì bị vợ mắng, mà vì có lúc cô ấy chỉ nhìn tôi, nhưng ánh mắt ấy khiến tôi thấy mình đang làm điều sai trái. Phụ nữ có sức mạnh ấy không nhờ quyền lực, không cần lời đe dọa. Họ dùng sự tĩnh lặng để đánh thức lương tâm của người đàn ông bên cạnh. 2. Khi phụ nữ giữ tâm thiện lành, người đàn ông sẽ dần thay đổi theo. Một điều đáng quý nơi người phụ nữ giá trị cao, đó là họ không biến sự tổn thương thành hận thù, mà chuyển hóa nó thành từ bi và nhận thức. Khi người đàn ông chưa đủ hiểu chuyện, cô ấy không vội ép anh thay đổi. Khi người đàn ông chưa đủ tinh tế, cô ấy không vội phán xét. Cô ấy lùi lại, không phải để xa cách, mà để giữ lại năng lượng sáng lành trong ngôi nhà nhỏ. Cô ấy giữ lòng nhẹ, giữ tiếng nói mềm, giữ gương mặt không cau có, không phải vì không đau, mà vì không muốn để nỗi đau truyền nhiễm sang người khác. Chính nhờ cách sống ấy, người đàn ông dù cứng đầu đến đâu, nếu còn chút lương tâm cũng sẽ bắt đầu thay đổi. Không phải vì bị ép, mà vì muốn xứng đáng. Không phải vì sợ mất, mà vì muốn giữ. Và không phải vì bị điều khiển, mà vì được soi sáng. Người phụ nữ ấy không bảo, anh nên làm thế này. Cô ấy chỉ sống một cách đúng đắn, đoan chính, dịu dàng, như một tấm gương đạo đức âm thầm phản chiếu vào lòng người. Đàn ông có thể phớt lờ lời khuyên, nhưng rất khó phớt lờ một người phụ nữ sống quá đẹp. Và vì thế, cô ấy không chỉ giữ được chính mình, mà còn giúp mối quan hệ bước qua được những khúc quanh khó nhất. 3. Khí chất tu từ bên trong mới là điều giữ vững hạnh phúc lâu dài. Nhiều người phụ nữ sai lầm khi nghĩ rằng tình yêu cần phải được duy trì bằng sự cố gắng không ngừng. Nhắn tin mỗi ngày, tạo bất ngờ, ghen tuông, giữ chân. Nhưng thực tế, điều khiến đàn ông ở lại lâu nhất không phải là cảm giác yêu, mà là cảm giác nể. Và điều khiến họ nể phục không phải là ngoại hình, cũng không phải tài giỏi trong tranh luận, mà là khí chất. Khí chất ấy đến từ đâu? Từ sự tu dưỡng. Từ việc bạn không lấy nỗi đau để làm công cụ thương lượng. Từ việc bạn không dùng nước mắt để đổi lấy sự quan tâm. Từ việc bạn không ràng buộc bằng sợ hãi, mà bằng sự tự do được nâng đỡ bởi đạo lý. Khi phụ nữ sống có nguyên tắc, có giới hạn, có lòng từ, nhưng không dễ dãi, đàn ông sẽ cảm nhận được. Người phụ nữ này không thể đánh mất. Không vì cô ấy biết cách giữ, mà vì cô ấy có điều để người khác muốn giữ. Đặc biệt trong hôn nhân, nếu người vợ giữ được tâm vững, không quá kiểm soát, không quá bi lụy, thì dù người chồng có từng lạc lối cũng sẽ có ngày quay về. Bởi giữa bao tiếng ồn, chỉ có người vợ lặng thinh, nhưng giữ được chính đạo, là nơi để người ta muốn trở về sau mọi giông bão. Người phụ nữ có giá trị thật sự không phải là người né tránh mọi thử thách, mà là người có khả năng hóa giải thử thách thành một cơ hội để cả hai cùng trưởng thành. Cô ấy không chỉ giữ được lòng, mà còn giúp người đàn ông giữ lại phần người trong chính họ. Không cần lý luận quá nhiều, không cần thao túng hay kiểm soát, chỉ cần sống đủ sâu, đủ sáng, đủ bình an là đã đủ để cảm hóa lòng người. Vì thế, nếu bạn đang ở trong một mối quan hệ nhiều thử thách, đừng vội rút lui, cũng đừng tìm cách thay đổi ai. Hãy quay về điều cốt lõi nhất, tu lại chính mình, giữ phẩm hạnh, sống tĩnh lặng và để khí chất đạo đức của bạn làm phần việc còn lại. Người xưa dạy rằng, lời nói không cần vang, chỉ cần đúng, hành vi không cần phô, chỉ cần chân thật. Quý vị thân mến, trong cuộc sống, có những lúc sự tử tế còn giá trị hơn cả trí thông minh. Nếu thông minh là một món quà trời ban, thì tử tế lại là một lựa chọn mà mỗi người có thể tự quyết định. Đó chính là ánh sáng tích cực tỏa ra từ tâm hồn. Tiếu Đàm Nhân Sinh mong rằng tất cả chúng ta đều hướng về những điều tốt đẹp, luôn giữ vững lòng nhân ái và đối xử chân thành với những người xung quanh. Đến đây, chương trình xin phép khép lại. Kính chúc quý vị cùng gia đình luôn bình an và hạnh phúc. Hy vọng rằng những chia sẻ hôm nay đã mang đến cho quý vị những góc nhìn hữu ích và đáng suy ngẫm. Nếu quý vị thấy video này ý nghĩa, đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để tiếp tục đồng hành cùng Tiếu Đàm Nhân Sinh. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.